Dạ em chào anh, xin giới thiệu với anh, em là nhân viên bên công ty xi măng Long Sơn. Thì em thấy công trình mình đang làm để sử dụng xi măng Long Sơn, thì anh cho em xin một số thông tin về công trình ạ. Dạ xin lỗi anh, tên gì anh? Mình là Tân Tư. Nói chung là cũng nhận xây dựng những công trình liên quan đến xi măng Long Sơn. Dạ anh cho em hỏi là cái công trình mình đang làm đây là ở khu vực này anh? Nói chung là ở khu vực bờ Đặc Khu, Gia Lai. Dạ công trình mình đang làm là bao nhiêu mét vuông anh? Nói chung 2-3 chỗ chắc mấy trăm mét, cỡ 200 mấy á. Dạ 240 mét vuông. Cái công trình mình đang làm là mình sử dụng xi măng gì anh? Nói chung là hồi giờ cách 1-2 năm nay là xài Long Sơn không? Dạ anh cho em hỏi là qua quá trình sử dụng thì anh đánh giá như thế này về chất lượng sản phẩm xi măng Long Sơn anh? Nói chung là một thời gian xài mà dân nó cũng được, nó cũng rất tốt. Dạ. Không thua kém gì các xi măng khác. Dạ em cảm ơn anh đã tin tưởng sử dụng sản phẩm xi măng Long Sơn. Hy vọng sau này có nhiều công trình anh tiếp tục tư vấn người dân họ sử dụng sản phẩm xi măng Long Sơn ạ. Rồi. Dạ thay mặt nhà máy em cảm ơn anh nhiều ạ. Rồi.